Biết G code nào. Aspirin 9.5. Lệnh gia công một mặt, rộng 122, dài 244. Chọn mặt bàn tấm nót làm dép không? Yes. Nhập file. File có thể là EPS hoặc là DXF cũng được. Khi các bạn mở file vào thì nó đang ở Campuchia hay nào gì đó, mình sẽ chuyển nó đến trang tính để cách X8 ni, cách Y8 ni tính từ gốc đó. Trên cái tấm cắt này thì gồm có cam này, tấm này có cam này, tít cam này, rãnh hậu này, hành chỉ, hành này là bị vỡ, hàn nó lại, ok. Tạo một lớp để chạy khoan cam, bấm Ctrl Shift, chọn vào các vít cam này, các mẫu cam cho nó nhanh. Cứ hiện màu đỏ là được. Đó. Rồi, chỗ này là vít cam. Lập trình giao. Bấm lệnh bào hạ lên. Lựa chọn giao. Mình dùng con máy 4 đầu nhé. Giao 6 đi. Có giao 1,5, giao 15 càng tốt. Giao 15 thì nó chỉ dùi nỗ là được. Còn giao 6 thì nó quét. Quét. Đồng ý này. Độ sâu của cam khoảng 13 ly. Rồi. Đặt tên cho layer này là webcam. Chạy đường dự án lên mô hình 3D tính toán. Chạy. Đó, webcam đó, webcam này. Đo chiều sâu của nó là 4 này. Chiều sâu so với Z không là Z mặt bàn này là 4. Như vậy cái sâu của nó là 13, 13 4 là 17 mà. Xong một lệnh. Tiếp tục trở lại 2D. Bây giờ đến Viscam này. Ctrl Shift. Quét Viscam. Quét Viscam. Lỗ cam này là 5 ni thôi. 5 ni. Quét Viscam. Thành này 2 Viscam này. 6. 8 rồi. Tạo lệnh bào hạ lệnh.